Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to kêu để chào đón cặp vợ chồng tiếp theo. Mời em giới thiệu về mình. Em tên là Lê Minh Trí. À. Em là kỹ sư công nghệ thông tin khoảng chừng 10 năm. Nhưng mà thời gian gần đây thì em về làm giám đốc không lương cho bà xã của em. Vậy hả? Em năm nay bao nhiêu tuổi rồi Trí? Em 33 tuổi. Rồi, còn em? Dạ, em tên là Lê Thị Xuân. Hiện tại em đang kinh doanh trong lĩnh vực spa và mỹ phẩm. Em năm nay 25 tuổi. Hai em gặp nhau trong một cái ngày đẹp trời như thế nào? Và câu chuyện tình của hai bạn lãng mạn ra sao? Kể cho anh nghe. Dạ, em với ảnh gặp nhau cách đây cũng 4 năm rồi. Thì lúc đó ảnh từ ở bên Úc về, vừa mới đi công tác về. Thì em thì lúc đó đi theo bạn của em, được làm mai cho bạn của ảnh. Thì em thì ham ăn, hồi đó còn nhỏ thì đi ham ăn thì đi ăn thôi chứ cũng không quan tâm gì hết. Ấn tượng đầu tiên thì em gặp thì em thấy sao ở đây ai cũng già với xấu hết, mà ảnh thì là xấu nhất với già nhất luôn. Trời ơi! Rất có duyên, rất có duyên. Ảnh mà để tóc hai mái mà tóc thì dày, đâu có được đẹp như Đan Trường đâu. Rồi rất là đen mà mập nữa. Rồi mặc đồ thì già lắm chị, áo sơ mi dài rồi quần thể dục mà còn mang vô giày đát nữa. Nói chung là em không ấn tượng gì hết, mà ảnh còn ham ăn hơn cả em nữa. Đó thì em gặp cô này thì như thế nào? Cũng nhìn cũng thấy dễ thương, trắng trẻo, nhưng mà em hoàn toàn là em không có thích, em có ác cảm. Tại vì em không có thích con gái, con nít gì mà ăn mặc gì mà hở hang kiểu đó rồi đi hẹn hò gì lung tung ý. Đó là kiểu đó đó. Là không thích đó phải không? Nghĩa là hai bên không ai thích ai. Nhưng mà đến cái lúc nào thì hai bạn bắt đầu thích nhau? Có anh bạn á, ảnh làm mai cho cặp kia á, thì ảnh thấy cặp kia thì có vẻ không thành rồi, cái ảnh bắt đầu nhiều chuyện, ảnh làm mai thêm cặp này. Ảnh thì ảnh nói với em á là thấy Chí sao, anh thấy cũng thích em á. Thôi em không thích đâu, già quá à. Xong rồi anh còn nói với anh Chí là ê thấy nhỏ đó sao, tao thấy nhỏ đó cũng thích mày á. Rồi sao nữa? Thì em thấy tự nhiên bé này nó thích mình ta, hơi kệ, quen thử coi sao. Nhưng mà em có tin là cái anh kia nói là anh này thích em không? Dạ tin chứ chị, tại lúc đó em còn trẻ mà ảnh già vậy thì em cũng nghĩ chắc khoái gặm cỏ non thì cũng nhiều. Em cũng nghĩ vậy. Nhưng mà nhỏ bạn em á thì nó nói mày với anh Chí quen không hợp đâu nha, anh Chí chỉ quen mày chơi là cẩn thận dạng vậy. Em nghe vậy em tức lắm chị. Cái em nghĩ là em phải cua cho bằng được luôn. Cua xong hả em bào tiền nhiều lên tỏ cho đỡ cho ghét. Tự nhiên chê nhà mình nghèo rồi kia không xác định rồi quen chơi người ta không. Cái mối tình này bị 2-3 người đơm đặt lận á, đúng không? Cái người Nhưng mà cái kia... đó là thật á chị. Cái mà ảnh nói gia đình em vậy là thật. Thật luôn á hả, thiệt không? Lúc đó là em cũng đứng tuổi rồi, cũng 30, nói chung công việc cũng ổn định, cũng ok. Thì lúc đó thì lần đầu tiên em hẹn với lại vợ của em á là em qua nhà, em chở đi đám cưới. Thì em thấy nhà cũng hoàn cảnh cũng khó khăn, nếu mà em mà tiếp tục nữa thì chắc là sẽ vất vả khó khăn lắm. Thì em mới về em nói với bạn em là thôi chắc tao không có tiếp tục nữa đâu. Vợ bé Xuân nhà hoàn cảnh cũng hơi phức tạp quá. Đó, cái bị nghe học lại, xong cuối cùng xong cái là bạn của em lại nói cho bạn kia, bạn kia nói cho bạn vợ em mà nghe. một lần nói là dặm thêm miếng mắm miếng muối vô. Đó trời phạt đó, bây giờ làm không công luôn á, không có một đồng bạc luôn á. Rồi bây giờ nè, khi mà em tiếp cận với cô này và bị vào cái lưới tình, cô lưới này đó, tình, lưới là tình. cổ quen cho bỏ ghét đó, thì đến bao lâu thì em mới phát hiện là em yêu cô này thật lòng? Vợ em thì lúc đó nó ngây thơ lắm, như lúc mà dụ em á, ngây thơ lắm, trong sáng lắm, lúc nào cũng thánh thiện á đó. Em chỉ diễn thôi chị. Chị biết mình đã đặt mục đích rồi mà. Dạ, đúng Em rồi. cảm thấy là giống như em là sống vai người hùng vậy đó. Cái tùng cái bắp đúng không? Dính lưới rồi đó. Nhưng mà đến bao lâu thì cái tình yêu trong em dành cho anh này nó thành sự thật? Lúc sau rồi em thấy ảnh thương em dữ lắm, thương nhiều quá. Xong rồi em có nói với mẹ em, mà lúc đó em cũng có cảm động chút xíu rồi. Cái mẹ thì thấy ảnh cũng lớn rồi, sợ con gái bị dụ. Mẹ nói bây giờ thương thì mua nhà ở đi. Mà em biết là khả năng của ảnh không có, nhưng mà ảnh cũng chạy vậy lắm chị. Cái lúc đó em thấy tội nghiệp quá. Già mà mắt nheo nheo gì nè. Rồi tay nhìn khổ đen nữa, mà cứ lái xe rồi đi tìm đất khu này rồi chung cư khu kia để mua nhà. Em thấy tội nghiệp quá. Cái em nói với mẹ là con nghĩ là không có được đâu. Mẹ nói rồi mê quá rồi các thứ. Cái em nói với ảnh thôi chắc không hợp. Ảnh nói thôi để anh cố gắng. Hai đứa cứ tìm hiểu này nọ các thứ để mua được chung cư rồi trả góp trong 20 năm, mấy chục năm á. Xong cuối cùng là quyết định là không, tại vì thấy như vậy thì sẽ mang nợ cả cuộc đời luôn. Xong rồi hai đứa quyết định là không có mua nhà nữa. Rồi bây giờ anh muốn hỏi cái kết quả là hai đứa có nhà chưa? Dạ hiện tại bây giờ thì tụi em không những có một căn mà có rất là nhiều căn
và cơ sở kinh doanh cũng rất là phát triển. Câu chuyện rất dài. Dạ. Nhưng mà cho đến cái câu vừa rồi của em Dạ. thì anh phải nói rằng là anh không riêng vì anh Dạ. mà với chị Vân cũng như tất cả những người ở đây đều phải nói đâu là rất chúc mừng hai vợ chồng em cho tới thời điểm này. Giờ đáo hạn lại cái chuyện mà lúc mà yêu nhau đi, Yêu nhau lúc đó. mà còn khó khăn còn thử thách á, rồi em có biết là em đang bị thử không? Không, em không biết đâu chị, giờ em diễn giỏi lắm em không Chuyện nào có mới biết. Sau đó thì là em bỏ ra một số vốn để lập nghiệp lần đầu tiên. Thì lúc đó là do hoàn cảnh á, thì là công việc cũng nhiều á, nên em với vợ em dọn về ở chung với vợ em luôn. Thì lúc đó thì Tức là hai đứa sống thử trước gì đúng không? Dạ đúng rồi. Sống thử trong bao Sống lâu? được 3 năm lận. 3 năm. Dạ. Em có chia sẻ chút xíu là tụi em quen nhau 3 năm là gần như không có một ngày nào là tụi em không ở bên cạnh nhau luôn. Có nghĩa là có nhiều người còn một tuần gặp một lần, còn tụi em là ngày nào cũng gặp nhau. Sáng thức dậy là làm, xong rồi tối thức dậy cũng gặp nhau. Trừ khi thời gian ảnh đi làm em ở nhà, mà trưa ảnh về nghỉ chơi chút xíu á, cũng phải đi giao hàng cho em. Tại vì em tiết kiệm lắm chị. Tiền mà xe ôm đi giao á, thì em phải tốn tiền 20.000, 30.000. Còn ảnh đi thì em đỡ phải tốn. Trời ơi, tội nghiệp xíu rồi. Rồi bây giờ thì hai đứa có tin vui chưa? Dạ chưa, nhưng mà chắc sắp có. Đã Nghi có nghi tin rồi phải rồi không? hả? Tức là vợ em hồi trước là giờ là không có muốn có con, không nghĩ tới. Nhưng mà em thì em rất có muốn là có con. Nhưng mà dạo này gần đây vợ em là cũng muốn rồi, cũng thích có em bé rồi, nhưng giờ chỉ còn dướng cái là sợ đau quá, không biết sao. Sợ Đau đau gì? hả? Đau. Đau đẻ hả? Dạ. Trời ơi, yên tâm với vấn đề đó, cứ liên hệ tôi có bạn. Dạ. Nhưng mà bây giờ là áp lực công việc bớt rồi phải không? Dạ. Rồi bây giờ anh hỏi nè, bây giờ ngoài cái chuyện là cái như là tiết kiệm phải không, và hà tiện nhưng không dám thuê người nhờ chồng mình á, đi vận chuyển đồ cho khách hàng nọ đó, thì còn có cái tính xấu đáng yêu nào không? Vợ em thì nhiều tính xấu lắm. Vợ em á, thì bước ra đường lúc nào cũng là xinh đẹp lộng lẫy hết á. Nhưng mà ở trong nó rất là bề bộn. Tức là Bề bộn á. đồ đạc của em xếp từng cái em treo từng cái lên, mà chỉ cần kiếm một cái thôi là chỉ bưới quăng đầy hết phòng. Ngày nào em cũng phải dọn mấy lần. Rồi còn cái nữa là rất là hay kiếm chuyện với em. Nó là bực ở đâu á, quay qua trút anh em à. Đi lên hầm nhìn anh mập thù lù chán chết. Trời ơi. Mỗi lần nghe vậy á, em có bị nhói lòng không? Em biết là đang gặp cái chuyện gì nè. Quen rồi phải không? Em cũng né Tại vì nè. em làm dịch vụ mà nhiều cái trường hợp em bực mình lắm, mà mình đâu có thể là nói được với ai đâu. Nhìn ảnh là bực mình lắm. Sau mỗi lần em nói sao anh mập quá vậy, thì ghét quá đi. Không, anh đô mà, anh hót bụng vô vậy nè, không anh đô mà vậy đó. Anh đô vòng 2 nhất á. Lúc mà anh vui thì anh sẽ giỡn như vậy, còn lúc mà anh cũng đang bực luôn thì bảo đảm hai đứa sẽ cãi lộn. Mà mỗi lần bực vậy cãi lộn lại thì nói thì sao? Thì vợ em hỗn với em luôn. Tao mày luôn. Cái em tức quá em giơ tay nè, mới có nhá nè, quýnh em te tua luôn. Đó Mà em bị quýnh liền tay Bị liền. quýnh chưa? Dạ Hay là chưa bao giờ hết Ủa, em em quýnh hoài ảnh à? đâu. lên bò xuống ruộng luôn hả? Tại vì em nóng quá thì ảnh nhịn em đi, và ảnh cứ nói lại là em sấn tới. Anh mới nói gì đó, một bọc tay, anh nói nữa, bọc tay nữa. Chung là em quýnh xong thì em thấy tội nghiệp lắm. Em vừa tức mà tự nhiên thấy thương quá, tự nhiên quýnh mình xong khóc ngon lành vậy. Khóc Bà hối hận khôn dễ sợ luôn. em cào, ảnh mà ôm em lại hay gì là em cào cái tay hả chảy mất luôn. Mỗi lần vậy xong á em kêu mấy đứa cắt móng tay cho chị đi, xong rồi mới nói chị mới cào anh Chí nữa hả chị. Cho biết luôn đó phải không? Dễ thương quá à. Nó nghe nè, mỗi lần hối hận vậy á, có nấu ăn rồi bù đắp Em lại hối cho. hận lắm, lúc đó em sẽ hỏi ảnh muốn ăn gì không, hai đứa mình đi ăn nha. Chứ còn em có Ủa, em có có nấu gì cho cho chồng? Chí Dạ, không? hai đứa em là không có nấu ăn luôn, toàn ăn tiệm luôn. Tụi em ở trên cái phòng á, ở dưới là kinh doanh hết rồi. Thì ở cái phòng đó thì chỉ có ở thôi. Tới rồi tụi em có căn hộ riêng, có đầy đủ hết rồi, tụi em sẽ nấu ăn cho vợ em. Ôi Em trời nấu ơi. ăn cho vợ ăn. Trời ơi sao ngược ngạo sao vậy? đáng yêu vậy? Vợ Trời nấu ơi. chứ. Ôi, Trời ơi, với lại ông chồng tuyệt vời nè. người đàn ông này là chắc không có tật xấu gì đâu phải Em không? là chồng tuyệt vời. Chị em kể chưa tới khúc em mà. Thì đó giờ chị mới hỏi Bây giờ nè, khui giờ nó đi tới Chí, em đó. còn gì nữa không? Khoan đã, bên này Bên bé nó là đội A, hay khoan. hổn với em. Nói chung là không có bao giờ chịu thua em gì hết, cái gì cũng phải hơn. Em chạy xe, em kêu ôm đi. Cái không chịu, cái em nói là không ôm, cho nhỏ khác ôm nha. Cái em nói cho nhỏ khác đi. Em quen người khác, cưới người khác sướng. Cái em quay lại em nói đừng nói tào lao nha. Cái em nói anh nói ngu chứ á. Cái em tức quá, em nói không có thằng ngu nào mà cưới được em đâu. Thôi thường vậy thôi, im lặng đi rồi trở về đi. Tính ảnh thì thích phải phân tích cái vấn đề ra rõ ràng. Xong rồi ảnh dừng xe ngay ngã ba luôn.
Anh nói tại sao em lại nói anh ngu như vậy, em có biết là ngu là phải như thế này không, mà anh đâu có ngu đâu. Nói chung anh giải thích mà người ta đi ngang đi qua đi lại giống như hai đứa đang cãi lộn, em quê ơi là quê luôn, mà lúc đó đang tức như vậy làm sao mà em hiểu được. Dạ. Thế còn em bây giờ cho em khui cái tật xấu của Trí á. Anh hay phân tích vấn đề lắm. Ví dụ bên em cái đèn bị hư, em kêu anh cái đèn này hư nè, anh sửa đi nha. Thì ý em là chỉ muốn anh chạy thật là nhanh ra cái kiểu tiệm hàng, anh mua một cái bóng đèn khác anh gắn vô vậy là xong. Nhưng mà không, anh bắt đầu anh ngồi phân tích cái bóng đèn này là bị đứt một bóng hay là nhiều bóng, cái hệ thống nó đang bị cái vấn đề gì, có xảy ra cái gì nghiêm trọng không, và mua bóng đèn ở đâu thì sẽ được giá tốt nhất, và cái hiệu gì đó sẽ hợp với cái thiết kế này. Nhức đầu luôn á. Nhưng mà Cái đèn đó là đèn thiết kế riêng, Đúng rồi. mua không có. Vợ em không có hiểu cái vấn đề đó. Một cái bóng đèn khác vô rồi nó bị sai với cái trang trí. Đúng rồi. anh Phải mất nhập. mấy ngày lận, anh rất là lâu rồi. mà. Dạ. Còn gì nữa? Cái vấn đề chậm nó nên kéo luôn cái sự mà hai đứa tâm sự. Ví dụ em đang kể một câu chuyện rất là gay cấn về một người nào đó đối xử với em như vậy là không tốt, xong em muốn ảnh là phải đồng nhiệt với em là đúng rồi, anh cũng thấy nhỏ đó vậy vậy. Không, anh im lặng vậy nè. Cái hỏi anh không thấy câu chuyện nó tức như vậy hả? Nói chung là anh phải suy nghĩ coi cái câu chuyện nó có tức hay không. Sau rồi 1 tiếng sau em bực lắm rồi. Em ơi, anh suy nghĩ ra rồi, chuyện nó không có tức vậy đâu. Trời ơi, nó mất hết cả hứng rồi. Nên là cho nên em rất là áp lực luôn, mỗi lần mà bực mình cái gì em đâu biết kể với ai đâu. Em muốn chồng em thay đổi cái gì? Dạ em chỉ cần suy nghĩ nhanh lên thôi. Còn theo mọi người nói thì anh rất là thương yêu em. Rồi bây giờ Trí mong muốn Xuân thay đổi điều gì? Bớt nóng tính với em là em vui rồi, nhưng mà cái điều đó nó không quan trọng. Điều quan trọng mà em mong mỏi, em khát khao nhất là năm sau vợ em chịu để em bé. Giờ chị thấy vậy nha, cái điều mà em nói là hoàn toàn chính xác, không cần ai nói, tụi chị ở đây cũng cảm nhận rằng Chí rất là thương em. Đó, cái vấn đề ở đây là em đừng bao giờ để mất đi cái người đàn ông này. Là cái thứ nhất là chị khuyên em. Cái điều thứ hai chị muốn khuyên em nữa là em nên có con. Em phải có con để gắn kết cái gia đình này lại. Em hiểu không? Điều thứ ba, chị muốn nói như thế này, chồng em không thể nào mà có thể thay đổi theo như ý em muốn. Vì sao? Chồng em lớn tuổi hơn em nhiều, và trong cái cách suy nghĩ của chồng em là suy nghĩ của một người lớn, chín chắn, chứ không thể là giống như bây giờ á, em phải chín chắn lên, chứ còn chồng em không thể nào thành là trẻ con giống như mình được, cái đó nó khác. Và cái điều đó là em cần hòa nhập với chồng trong chuyện đó ha Cưng ha. Bây giờ cái điều cần thiết nhất là có em bé. Khi em có em bé đó, tự dưng em sẽ thấy em đầm giống như chồng em. Và em dạy con cũng giống như chồng em dạy em vậy đó. Khi mình dạy con mình phải suy nghĩ là mình nên nói với con mình điều gì, đúng không? Đúng rồi. Đó nha Cưng. Dạ. Rồi Sắp tới là một năm ngày cưới rồi, anh tạo động lực cho em nha. Đó, tạo động lực nữa kìa, trời ơi, món quà bất ngờ. Wow, đứng lên Cưng, đứng lên, trời ơi. lấp la lấp lắm. Dạ. Trời ơi, trời ơi hoài à. Giờ là bất ngờ chưa? Dạ rất là bất ngờ luôn á. Hột bự nữa. Cảm ơn em. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng luôn nha, tại hệ thống Sinhouse Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Sinhouse chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm viên uống nhau Facial Charm Plus trị giá 1.500.000 đồng, giúp trẻ hóa làn da từ sâu ở bên trong, làm mờ vết nám và tàn nhang, giúp da luôn căng và sáng mịn. Và món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi nha. Địa điểm lãng mạn nhất mà vợ chồng bạn đã từng đến. Địa điểm lãng mạn của hai bạn này là ở đâu? Quy qua An Vũng Tàu, quán trà sưởi. Rồi, cặp vợ chồng của Trí và Xuân. 1, 2, 3. Địa điểm lãng mạn của bạn đâu? An sinh nhật đầu tiên của chồng là ở thuyền bến Bạch Đằng, Marina Bay Sen World. Hai chú rể tính cho xong. Rồi mời hai chú rể bước qua. Nào, 1, 2, 3, suy nghĩ. Hoàng. Rồi mời hai em ưu tiên chọn màu. Màu hương. Rồi mời hai em. Dạ chọn màu đỏ. Màu đỏ. Mời các em. Và Thuận và chị Vân sẽ mở nha, mở trước nha. 1,
3. Chui nồi. Trời ơi. Rồi nào, chuẩn bị. 1, 2, 3, mở ra. Kính thưa quý vị, như vậy là khán giả chúng ta sẽ có cơ hội nhận được phần quà này. Đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất. Để nhận được phần quà này, chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Vân. Và câu hỏi đó như sau: người chồng ở cặp đôi thứ nhất có tật xấu gì? A. Hay ghen. B. Đa nghi. C. Cả hai tật xấu trên. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Nếu như chúng ta không xem được chương trình này, chúng ta có thể xem lại các chương trình Vợ Chồng Son ở trên kênh YouTube MCV Media. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.